Ở công ty mình thì mỗi năm sẽ có performance appraisal, hay còn gọi là đánh giá năng lực một lần. Thì sếp của mình thì là một người sếp rất là tốt. Sau mỗi lần đánh giá năng lực thì đều cho mình feedback gì mình làm tốt trong năm qua, những gì mình cần cải thiện, và còn giúp mình lên kế hoạch cho career planning. Sau nhiều lần meeting chỉnh sửa và sau khi mình hoàn thành career development plan của mình, gọi là kế hoạch định hướng nghề nghiệp, thì một ngày đẹp trời, sếp bước vô phòng họp và thông báo với cả toàn thể nhân viên của sếp nghỉ việc. Lúc đó thì mọi người rất là sốc, mình cũng rất sốc, tại vì mới hoàn thành kế hoạch phát triển nghề nghiệp với cả sếp. Thường sếp sẽ là người ra cho mình dự án để mình có thể phát triển theo cái định hướng nghề nghiệp của mình, nhưng mà sếp quyết định nghỉ việc. Thế là mình ngồi suy nghĩ, ok, bây giờ sếp nghỉ việc, bây giờ phải chờ sếp mới, vậy thì kế hoạch phát triển nghề nghiệp của mình không biết giờ tính sao. Và với một đứa rất là thích nghiên cứu và gọi là hết một sách một chút, thì mình nghĩ là ok, trong trường hợp này chắc chắn là có người đã gặp trường hợp giống mình rồi, và thể nào cũng có một cuốn sách nghiên cứu là làm sao để định hướng phát triển nghề nghiệp. Và thế là mình bắt đầu tìm hiểu, ok, có cuốn sách nào liên quan đến định hướng cuộc đời và định hướng nghề nghiệp không? Thì mình phát hiện được cuốn sách này. Cuốn sách này tên là Designing Your Life. Mình đã đọc xong cuốn sách này, đọc xong 2-3 lần rồi, và mỗi lần đọc mình đều cảm thấy là wow, cuốn sách này quá là hay luôn. Ước gì mình biết đến cuốn sách này sớm hơn. Thì mình thấy cuốn sách này rất là hay và rất là thực tế, và mình nghĩ là chắc là cuốn sách này sẽ rất là hữu ích đối với mọi người. Đó là lý do mà mình chia sẻ cuốn sách ngày hôm nay. Và sau khi mình đọc xong cuốn sách này rồi và mình bắt đầu áp dụng những bài học thực tế ở trong cuốn sách này vô thiết kế cuộc đời của mình, thì đùng một cái mình nghe một tin rất là động trời liên quan đến sếp mình. Và tin này mình sẽ bật mí cho các bạn ở cuối video, nên bạn hãy xem đến cuối video nhé. Cuốn sách mở đầu bằng những dysfunctional belief. Mình cũng không biết dịch tại sao nữa, nhưng mà tạm thời dịch là gọi là những thứ mà mình tin vô. Thì một cái dysfunctional belief trong cuốn sách có đề cập đó là chương trình học của bạn sẽ quyết định nghề nghiệp của bạn sau này. Nhưng thực tế là 3/4 các bạn sinh viên tốt nghiệp đại học không có làm đúng với cả chuyên ngành mà bạn học. Mình là một ví dụ điển hình. Hồi xưa lúc mình học cử nhân thì mình học ở Đại học Bách khoa Thành phố Hồ Chí Minh, ngành quản lý công nghiệp. Ra trường thì làm 1 năm rưỡi nghề nhân sự. Sau lúc qua Đức học thạc sĩ ngành kinh doanh quốc tế, thì mình cũng nghĩ là ok, hồi xưa lúc mà đi làm thì mình làm nhân sự, nên chắc lúc qua Đức cũng xin đi thực tập ngành nhân sự, nhưng mà không có nhận hết tại vì tiếng Đức quá cùi hồi đó nha. Xong mình mới mạnh dạn là apply vào những cái vị trí khác và được nhận vô làm bên mảng supply chain. Và hiện tại bây giờ, mặc dù mình tốt nghiệp thạc sĩ ngành kinh doanh quốc tế, nhưng mà hiện tại bây giờ mình đang làm IT nha. Thế nên mình cũng không có làm đúng trực tiếp cái ngành mà mình học. Thế nên do đó, nếu như mà hiện tại bạn tốt nghiệp một ngành này mà bạn ra làm một ngành khác, thì điều đó cũng không có nghĩa là trời đất sụp đổ. Điểm thứ hai trong cuốn sách có đề cập là khi mà thông thường nghĩ về cuộc sống của mình thì mọi người thường nghĩ là thật ra là mình nên biết là mình đi đâu rồi, mình nên biết là nghiệp của mình hướng đến đâu, mình nên biết cuộc sống của mình hướng đến đâu. Nhưng mà trong cuốn sách có đề cập là bạn không thể nào xác định bạn muốn hướng tới đâu cho đến khi mà bạn xác định được hiện tại bạn đang ở đâu. Và mình thấy điểm này rất là, gọi là sao nhỉ? Điểm này rất là resonate tiếng Việt là gì không biết. Điểm này rất là đúng ha. Ví dụ trong công ty mình thì có một thời gian mình làm về mảng quy trình, có nghĩa là làm cách nào để cải thiện quy trình. Thì mọi người thường có xu hướng là đây là một cái quy trình rất là gọi là sao, không có hiệu quả. Thì thường mọi người sẽ chỉ lấy ra những cái triệu chứng ok là cái quy trình này tốn nhiều thời gian, cái quy trình này làm cho khách hàng không hài lòng, cái quy trình này tốn quá nhiều công sức của nhân viên. Rồi mọi người sẽ thường sẽ đưa ra giải pháp liền cho những cái vấn đề này. Nhưng mà thật ra mỗi người khi mà họ vận hành trong một cái quy trình như thế này, mọi người chỉ đóng một cái phần rất là nhỏ trong một cái quy trình. Trước khi mà mình có thể tìm cho giải pháp để mà cải thiện
một cái quy trình thì mình cần phải biết là hiện tại cái quy trình đó nó như thế nào, từng bước như thế nào. Mình nhìn vô tổng quan một bức tranh thì mình mới biết là cái giải pháp mà mình đề ra để mà hoàn thiện cái process hoặc là để cải thiện cái quy trình đó nó có hợp lý hay không. Thì từ đó thì mình mới nghĩ là cái ví dụ trong cuốn sách này rất là hợp lý. Có nghĩa là bạn không thể nào mà xác định được bạn muốn hướng tới đâu cho tới khi mà bạn xác định được bạn đang ở đâu. Vậy thì có cách nào để xác định hiện tại cuộc sống của bạn đang ở đâu? Thì trong cuốn sách cũng có đề cập luôn là có 4 tiêu chí. Thì 4 tiêu chí này đó là work, play, love and health. Thì để mình giải thích một cách đơn giản mà theo cách mình hiểu là như thế nào nha. Work, để hiểu đơn giản là những công việc mà bạn phải làm. Ví dụ như là bạn hiện tại đang làm ở công ty thì work có nghĩa là công việc ở trên công ty mà bạn cần phải làm từ 8 giờ sáng đến 5 giờ chiều hoặc là hơn. Nhưng mà work ở đây không có chỉ nghĩa là công việc mà bạn được trả lương. Nếu như bạn hiện tại bạn đang là học sinh hoặc là sinh viên thì work ở đây có nghĩa là những môn học bạn học trên trường, thi cử rồi tùm lum, làm bài tập nhóm các kiểu. Cái thứ hai đó là play. Play hiểu theo một cách đơn giản có nghĩa là những thứ mà bạn cảm thấy rất là vui khi làm, và những thứ mà bạn chỉ đơn giản là bạn thấy vui thôi. Ví dụ như bạn thích nghe nhạc, bạn thích xem phim, bạn thích chơi game, thì những cái đó bạn làm đơn giản vì bạn thấy vui và không vì mục đích là kiếm giải thưởng, không vì mục đích là cạnh tranh, không vì mục đích là bạn phải tốt cho tương lai của bạn sau này, kiểu vậy. Cái thứ ba trong cuốn sách này đề cập là love. Thì theo cách mình hiểu thì love ở đây có nghĩa là những mối quan hệ xung quanh của bạn, những người bạn quan tâm đến và những người quan tâm đến bạn. Thì trong cái circle này thì bạn cảm thấy như thế nào? Và cuối cùng, tiêu chí cuối cùng đó là health, là sức khỏe. Thì lúc mà mình đọc cuốn sách này thì mình nghĩ là ok, health thì liên quan đến sức khỏe, thể chất. Thì giống như là bạn có thấy khỏe mạnh hay không, bạn ăn uống đầy đủ dưỡng chất hay không. Nhưng mà thật ra là sức khỏe không những bao gồm là sức khỏe về mặt thể chất mà còn bao gồm về sức khỏe về mặt tinh thần của bạn nữa. Thì trong cuốn sách này có một cái gọi là dashboard, hy vọng là bạn có thể thấy. Thì bạn có thể đánh giá ở trong cái dashboard này cho 4 cái tiêu chí đó là work, play, love and health từ 0 đến full. Thì để có thể xác định được là hiện tại thì bạn đang ở đâu, bạn ngồi bạn suy nghĩ và đánh giá những tiêu chí này. Và nếu như bạn hỏi mình là hiện tại những tiêu chí này của mình trong cuộc sống của mình thì như thế nào, đây thì mình mới viết ra những tiêu chí mà mình cần đánh giá. Thì tiêu chí đầu tiên có nghĩa là công việc. Thì mình thấy hiện tại mình làm trong mảng IT thử thách rất là nhiều. Tại vì mình không có tất cả những cái background mà các bạn IT thường có. Nhưng mà mình học họ cũng rất là nhiều, và mình có đồng nghiệp, mình có sếp, mình có mọi người xung quanh mình hỗ trợ mình, và mình cũng tự học họ thêm nữa. Nên nếu mà nói về công việc thì mình cũng rất là hài lòng với cả công việc của mình, hài lòng với cả công ty của mình. Thì mình cho là tầm khoảng tới đây đi ha, cho tầm khoảng hơn 50% một chút. Cái thứ hai có nghĩa là play, có nghĩa là những cái việc gì mình cảm thấy mình làm chỉ để have fun. Thì nói thật ra thì cái scale này của mình thì hơi thấp. Có lẽ thông thường những gì mình làm thường có mục đích hết. Ngay cả cái video này mình làm cũng có mục đích, có nghĩa là muốn chia sẻ cho mọi người, muốn chia sẻ cho các bạn, cho thế hệ tương lai. Nếu mình có thể giúp được gì cho thế hệ tương lai về mặt giáo dục hả? Ok, yeah. Anyway, thì có nghĩa là hiện tại những cái mà liên quan đến play thì rất là ít. Thì mình chỉ nghĩ đến việc là ok, một năm thì mình đi du lịch tầm khoảng 2-3 lần, đi qua các nước khác, tìm hiểu văn hóa. Nhưng mà gọi là play thì nói chung là chắc dưới 50% một chút. Tiêu chí thứ ba là về love, là mối quan hệ xung quanh của mình. Có nghĩa là mình cảm thấy là mình rất là hài lòng về các mối quan hệ xung quanh của mình. Mình có gia đình, có bạn bè, có người thân, mình quan tâm đến mọi người và mọi người cũng quan tâm đến mình luôn. Nên mình sẽ cho cái scale này khá là tới đây đi ha, chắc tầm khoảng 70-80%. Và cuối cùng là sức khỏe. Sức khỏe là bao gồm sức khỏe về mặt thể chất lẫn sức khỏe về mặt tinh thần. Thể chất thì cũng gọi là khỏe mạnh đi ha. Cũng không có
30 tuổi hơn 30 tuổi mà cũng không có bị đau lưng trắng mặt hay là ít khi bị cảm sốt. Thể chất thì lâu lâu cũng hơi stress chút liên quan đến công việc, rồi liên quan đến blog, YouTube, mọi thứ. Nên hiện tại mình cho health là tầm khoảng cũng hơn khoảng 50% một chút. Thì đây là bạn thấy cái đánh giá của mình liên quan đến work, play, love and health. By the way, liên quan đến health nha. Mình làm việc ở Đức, thì lúc mình ở Việt Nam ấy, thì mình cũng ít khi đi ra ngoài, đi bộ, đi dạo, đi tập thể dục cũng ít, tại vì đi đâu thì cũng có xe máy đi. Thế nên lúc mà mình qua Đức mình thấy mọi người tập thể dục quá trời luôn, mọi người giống như bị cuồng tập thể dục hay sao á. Nên mình cũng bắt đầu tập tành. Thì lần đầu tiên mình nhớ lúc đó là mình đạp xe đạp đến công ty, mà hình như mình đạp một ngày tầm khoảng 5 cây ha. Thì mình thấy rất là tự hào với cả bản thân. Xong mình nói chuyện với cả một chú đồng nghiệp người Đức, xong mình cũng rất là tự hào. Trời ơi, chú ơi, chú biết không, hôm nay cháu không có đi tàu nha, hôm nay cháu đạp xe đạp đến công ty 5 cây lận đó chú. Thế xong chú cũng rất là sự chú cười mà good, kiểu vậy. Xong rồi mãi về sau mình mới biết đó là nhà chú ở Heidelberg, là chú đạp xe đến công ty Tây một ngày chắc hơn 20-30 cây số. Thế nên từ đó mình mới nói ok, có nghĩa là thôi mình cứ tập dần dần. Thì bây giờ thì mỗi buổi sáng thì mình đều tập yoga, stretching. Cuối tuần thì mình tập workout. Lâu lâu thì mình đi ra ngoài hóng gió, chạy bộ để có thể cải thiện sức khỏe. Ok, vậy là mình đã hoàn thành xong phần đầu tiên của cuốn sách, có nghĩa là tìm hiểu xem những cái dysfunctional belief của bạn như thế nào và bạn nên reframe nó lại như thế nào. Thì hai cái dysfunctional belief mà mình có đề cập đó là, thứ nhất là liên quan đến mọi người thường nghĩ là sau khi mà học ngành nào thì bạn phải ra làm ngành đó, nhưng mà thật ra điều đó không luôn luôn đúng. Có rất nhiều người đi ra học xong đi ra làm trái ngành và điều đó ok, điều đó không có gì gọi là vấn đề. Cái dysfunctional belief thứ hai có nghĩa là mọi người thường nghĩ là mọi người nên biết là cuộc sống của mình muốn hướng đi đâu như thế nào, nhưng mà bạn nên reframe nó lại là bạn sẽ không thể nào biết bạn đi đâu cho tới khi mà bạn biết là hiện tại cuộc sống của bạn như thế nào. Và để biết hiện tại cuộc sống của bạn như thế nào thì ở trong sách có đề cập lại 4 cái scale, 4 cái tiêu chí: work, play, love and health. Thì bạn có thể sử dụng cái công cụ này để bạn đánh giá xem là hiện tại cuộc sống của bạn như thế nào. Và sau khi mà sử dụng cái công cụ này để đánh giá cuộc sống của bạn như thế nào thì sẽ có rất nhiều công cụ khác mà cuốn sách có đề cập để giúp bạn xây dựng một cuộc sống mà bạn muốn hướng tới. Thì nếu mà bạn thích video này thì nhắn cho mình biết để mình có thể làm phần 2. Bây giờ thì quay lại về cú twist của video. Sau khi mình đọc cuốn sách này xong, sau khi mà mình sắp gọi là sao nhỉ, thích cái cuộc đời của mình ở tuổi 30, thì sếp của mình, đúng không, là mình có đề cập là sếp của mình nghỉ việc. Sau 3 tháng mình nhận được tin sếp quay lại làm việc. Xong mình nói với sếp là ủa sếp, lúc mà sếp nghỉ việc á, sếp có biết là cuộc sống của tôi chao đảo lắm không? Có nghĩa là tôi đã sắp xếp tất cả các cái career development plan với cả sếp rồi, mà một cái đùng cái sếp bỏ đi. Thế nên nói chung là cuộc sống rất là chao đảo, nên tôi đã đi tìm một cuốn sách để có thể giúp tôi định hướng cuộc đời. Thế bây giờ sếp quay lại rồi, đúng không? Là có nghĩa là mình sẽ tiếp tục phát triển cơ hội nghề nghiệp giống như là trước lúc sếp rời đi. Vậy sếp trả tiền lại cuốn sách cho tôi. Và thế là cả team của mình có một trận cười vỡ bụng, tại vì mình đòi tiền sếp để mà sếp trả tiền cho cuốn sách mình, chỉ vì lý do mà sếp nghỉ việc. Nhưng mà đến bây giờ thì sếp vẫn chưa trả tiền nha. Bye bye.